Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình. Trong bài hướng dẫn hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc đế lót ly. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu nhé. Sẽ dùng len miêu cô tông 2mm và chập đôi lại với nhau như thế này. Tổng kích thước của sợi sẽ là 4mm và kim mình dùng sẽ là kim 3.5mm. Dùng sợi đôi như thế này để tạo nên cái độ chắc chắn cho cái đế. Chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu. Đầu tiên, các bạn gầy giúp mình một vòng tròn ma thuật. Tiếp sau đó gầy vào vòng tròn ma thuật giúp mình 7 mũi đơn. Chúng ta sẽ rút cái dây này để khép lại vòng tròn. Sau khi hoàn thành hàng số 1 với 7 mũi đơn, cuối cùng các bạn thực hiện một mũi trượt vào cái chân mũi đầu tiên này để khép lại vòng tròn. Bắt đầu hàng số 2, chúng ta sẽ lên một bính. Ở hàng số 2 các bạn thực hiện 7 mũi tăng. Một mũi tăng là gồm 2 mũi đơn trong một chân. Một mũi đơn thứ hai cùng chân. Như vậy là chúng ta đã tạo được một mũi tăng. Các bạn thực hiện tương tự đến hết vòng. Kết thúc hàng số 2, tổng số mũi của hàng số 2 là 14 mũi. Chúng ta cũng thực hiện một mũi trượt để khép lại vòng tròn. Ở hàng số 3, các bạn tiến hành lên một bính. Hàng số 3 này chúng ta thực hiện một cụm gồm một mũi đơn và một mũi tăng, tất cả lặp lại 7 lần. Tổng số mũi của hàng số 3 sẽ là 21 mũi. Chúng ta bắt đầu thực hiện. Đầu tiên sẽ là một mũi đơn. Tiếp theo là một mũi tăng, gồm 2 mũi đơn trong một chân. 6 cụm còn lại thực hiện hoàn toàn tương tự. Chúng ta thực hiện một mũi trượt để kết thúc hàng số 3. Ở hàng số 4, các bạn lên một bính và thực hiện một cụm gồm một mũi đơn, một mũi tăng và một mũi đơn, tất cả lặp lại 7 lần. Tổng số mũi của hàng số 4 sẽ là 28 mũi. Một cụm gồm một mũi đơn. Tiếp theo sẽ là một mũi tăng, gồm 2 mũi đơn chung một chân. Cuối cùng là một mũi đơn. 6 cụm còn lại các bạn thực hiện hoàn toàn tương tự. Thực hiện một mũi trượt để khép lại hàng số 4. Chúng ta lên một bính và thực hiện tiếp tục hàng số 5. Ở hàng số 5 này các bạn thực hiện một cụm gồm 3 mũi đơn và một mũi tăng, tất cả lặp lại 7 lần. Tổng số mũi của hàng số 5 là 35 mũi. Chúng ta thực hiện một cụm gồm 3 mũi đơn và một mũi tăng, gồm 2 mũi đơn chung một chân. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một cụm. 6 cụm còn lại các bạn thực hiện hoàn toàn tương tự.
Chúng ta thực hiện một mũi trượt để khép lại hàng số 5. Chúng ta lên một bính. Ở hàng số 6, các bạn thực hiện một cụm gồm 2 mũi đơn, 1 mũi tăng và 2 mũi đơn. Tất cả lặp lại 7 lần. Tổng số mũi của hàng số 6 sẽ là 42 mũi. Chúng ta thực hiện cụm đầu tiên. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 1 mũi tăng, gồm 2 mũi đơn cùng một chăng. Tiếp đến là 2 mũi đơn. 6 cụm còn lại thực hiện hoàn toàn tương tự. Thực hiện một mũi trượt để khép lại hàng số 6. Lên một bính. Ở hàng số 7, các bạn thực hiện giúp mình một cụm gồm 5 mũi đơn và 1 mũi tăng, tất cả lặp lại 7 lần. Tổng số mũi của hàng số 7 là 49 mũi. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn, 5 mũi đơn và cuối cùng là 1 mũi tăng. 6 cụm còn lại thực hiện hoàn toàn tương tự. Các bạn thực hiện tương tự đến hết vòng. Thực hiện một mũi trượt để kết thúc hàng số 7. Chúng ta lên một bính. Ở hàng số 8 này, các bạn thực hiện giúp mình 49 mũi đơn. Hàng này chúng ta sẽ không tăng nữa. Tất cả đều thực hiện mũi đơn. Chúng ta thực hiện tương tự đến hết vòng. Thực hiện một mũi trượt để khép lại hàng số 8. Và đến đây chúng ta tiến hành chốt hàng luôn nha. Các bạn dùng kim khâu để giấu đi sợi len thừa này. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái phần đế lót. Bây giờ chúng ta sẽ làm đuôi và tai để trang trí cho nó nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ thực hiện phần tai. Để thực hiện phần tai đầu tiên, các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Tiếp sau đó gầy vào vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Chúng ta kéo cái sợi dây này để khép lại vòng tròn. Ở cái phần tay này thì chúng ta sẽ thực hiện liên tục và không khép vòng. Mình sẽ dùng một cái sợi chỉ khớp màu để đánh dấu lại vòng tròn. Ở hàng số 2, các bạn thực hiện giúp mình một cụm gồm 1 mũi đơn và 1 mũi tăng, tất cả lặp lại 3 lần. Tổng số mũi của hàng số 2 là 9 mũi. Đầu tiên là 1 mũi đơn, tiếp đến là 1 mũi tăng,
Hai cụm còn lại thực hiện tương tự. Ở hàng số 3 và hàng số 4, mỗi hàng các bạn thực hiện 9 mũi đơn. Có tổng là 2 hàng như vậy. Hàng số 4 tương tự 9 mũi đơn. Sau khi tiến hành xong hàng số 4, các bạn sẽ khép hai cái vành này với nhau và chúng ta sẽ đi 4 mũi đơn qua hai cái vành này như sau. Đầu tiên chúng ta đưa kim qua mũi đơn ở cạnh bên này, tiếp tục đâm kim qua cạnh bên kia, thực hiện một mũi đơn, thực hiện tương tự. Chúng ta lên một bính và tiến hành chốt hàng, chừa một đoạn len dài để tí nữa chúng ta khâu nhé. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được một tay. Cái tay số 2 các bạn thực hiện hoàn toàn tương tự. Chúng ta sẽ được hai cái tay như thế này. Tiếp đến chúng ta sẽ thực hiện phần đuôi. Các bạn gầy tạo giúp mình một vòng tròn ma thuật. Sau đó gầy vào vòng tròn 6 mũi đơn. Chúng ta khép lại vòng tròn. Mình sẽ dùng một cái đoạn chỉ khác màu để đánh dấu lại vòng tròn như thế này. Từ hàng số 2 đến hàng số 11, các bạn thực hiện giúp mình mỗi hàng gồm 6 mũi đơn, có tổng 10 hàng như vậy. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được hàng số 2. 9 hàng còn lại các bạn thực hiện hoàn toàn tương tự, mỗi hàng gồm 6 mũi đơn nhé. Kết thúc hàng số 11, chúng ta cùng tiến hành khép hai cạnh lại với nhau, thực hiện các mũi đơn. Chúng ta tiến hành chốt hàng, cắt sợi. Như vậy là chúng ta thực hiện xong phần đuôi. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành khâu các bộ phận lại với nhau nhé.
sẽ tiến hành khâu cái tay số 2 này. Cách cái tay số 1 này 4 mũi. 1, 2, 3, 4. Chúng ta sẽ khâu vào đây. Để cố định cái phần đuôi này thì mình sẽ dùng một cái cọng kẽm như thế này để mình luồn vào phía trong. Các bạn đo cái chiều dài của cái này. Mình tiến hành gấp lại. Sau đó mình sẽ đưa vào phía trong này. Và sau đó chúng ta tiến hành khâu cái đuôi này vào. Chúng ta sẽ may đối xứng với cái phần này. Đuôi sẽ đặt vào vị trí này nhé. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành rồi. Nếu có chỗ nào chưa rõ thì các bạn cứ bình luận ở phía bên dưới. Mình sẽ trả lời thắc mắc của các bạn nhé. Chúc các bạn sẽ hoàn thành được những sản phẩm thật là đẹp. Video hướng dẫn của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào các bạn.